Các bạn thân mến, quá trình hình thành lạ lùng tạo cho Tây Nam Bộ những đặc trưng hết sức riêng biệt, nơi mà cuộc sống rất đổi bình yên, con người chân thành và mộc mạc. Tuy còn nghèo khó, nhưng những nét văn hóa tiêu biểu của vùng châu thổ chưa bao giờ khiến ta thôi nghĩ về miền Tây, nơi dẫn đầu với những cái nhất, nhiều sông ngòi nhất, nhiều lúa gạo nhất, nhiều cây trái nhất, nhiều tôm cá nhất và thậm chí là nhiều điều kỳ lạ nhất mà ngay cả người Việt Nam cũng chưa hẳn đã biết đến. Bạn nào mà quê ở miền Tây thì hãy nhanh tay comment điểm danh trong phần bình luận nhé. Trước khi chúng ta bắt đầu khám phá thế giới sống nặng 15 điều kỳ lạ ở miền Tây mà người Việt mình cũng phải bất ngờ. 15. Gia đình dị nhân. Bạn đã thấy ai mà có tay chân dị dạng giống như càng cua chưa? Gia đình bà Huỳnh Thị Liễu sống tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, được mọi người gọi là gia đình dị nhân. Hầu hết từ con đến cháu của bà đều có bàn tay, bàn chân chỉ có 2 đến 3 ngón. Các ngón chân tay dài tạo thành những gọng kìm hình vòng cung. Theo bà Liễu, ông danh Văn Cốt, chồng bà cũng có chân tay dị dạng. Vợ chồng bà có 9 người con thì đến 7 người có tay chân dị ngón. Tới đời cháu bà Liễu cũng có 6 người sinh ra dị ngón giống cha mẹ. Nếu tính cả gia đình 3 thế hệ thì có đến 13 người bị như thế. Điều đặc biệt là không được đủ đầy như bao người, nhưng họ luôn lạc quan làm ăn, hơn nữa còn làm rất khéo. 14. Nghề ăn cơm mặt đất, làm việc trên trời. Ở Việt Nam có một loại đường rất đặc biệt, chúng ta không thể đi trên nó, nhưng lại có thể ăn được nó. Loại đường này duy nhất chỉ có ở miền Tây. Bạn có thắc mắc đó là đường gì? Nếu có dịp đến An Giang, các bạn đừng nên bỏ qua đường thốt nốt, một loại thực phẩm cực ngon và độc đáo chỉ có ở vùng 7 núi. Nguyên liệu để làm ra loại đường này được lấy từ cây thốt nốt, nhưng cái nghề ăn cơm mặt đất, làm việc trên trời này cũng không dễ dàng gì đâu các bạn à. Bạn phải trèo lên cây thốt nốt cao trên hàng chục mét, chỉ với một chiếc thang đơn sơ và không có bất cứ thứ gì bảo hộ. Sau đó phải treo mình trên ngọn cây, gọt từng bông thốt nốt để nó nhỏ mật xuống. Cách vài tiếng thì lại leo lên để thu gom mật. Nước thốt nốt có thể chế biến thành nhiều thứ như đường, nước màu và chế nước uống giải khát ngày hè thì phải nói là tuyệt cú mèo. 13. Thách cưới. Có lẽ bạn đã từng nghe nói nhiều về việc gái miền Tây chẳng những đẹp mà còn có giọng nói ngọt như mía lùi. Tuy nhiên, việc cưới con gái miền Tây không dễ, vì ở đây có tục thách cưới rất ư là gì và này nọ, khiến nhiều trai vùng miền khác phải chịu thua. Một trong những sính lệ không có không được chính là vàng. Thường thách cưới ở miền Tây từ 1 đến 2 cây vàng. Tuy nhiên, nhiều gia đình danh giá hay có con gái đẹp, họ có thể thách cưới đến 5 đến 10 cây hoặc hơn thế nữa. Chính vì lẽ đó mà ở miền Tây, bạn dễ dàng bắt gặp hình ảnh các cô dâu đeo vàng cưới tới nỗi phải đi khom lưng. Thật sự thì cô dâu miền Tây cũng khổ lắm các bạn à. Ngày cưới phải nặng lòng khi bị bắt đeo cả 50 cây vàng. Có cô dâu còn hào phóng đến nỗi đem cả sổ vàng ra phát cho mọi người cùng đeo, để góp vui trong ngày trọng đại của mình. Không biết ở quê bạn, phong tục thách cưới thế nào? Hãy chia sẻ cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. 12. Nhà ở miền Tây. Người ta hay ví von, ở miền Tây thì trên cơm dưới cá. Do vậy mà nhiều người miền Tây có tính cách rất hào sảng, phóng khoáng. Điều này thể hiện trong cách ăn, nơi ở. Những ngôi nhà ở miền Tây được thiết kế rất đơn sơ giản dị, làm bằng các loại gỗ với kết cấu nhà sàn độc lạ. Đây là một nét văn hóa rất riêng mà không ở nơi nào có được. Nếu ở vùng núi, nhà sàn giúp con người tránh thú dữ, thì ở mảnh đất phương Nam, nhà sàn là phương tiện tránh ngập mỗi khi lũ về. Tùy theo mực nước lũ ở địa phương nên độ cao của nhà sàn Nam Bộ không đồng nhất. Có nơi nhà thấp lè tè, trong khi nơi khác lại cao đến 2-3 mét. Và nếu như ở miền Bắc, người ta luôn cố gắng tích góp để xây những ngôi nhà to tướng nhất làng, thì ở Nam Bộ, nhà lớn hay nhà nhỏ cũng không làm thay đổi tính cách hồn hậu, cởi mở, hiếu khách của người dân nơi đây. 11. Tạp hóa di động. Đến với miền Tây, bạn sẽ được trải nghiệm cảm giác mua sắm với gian hàng tạp hóa di động vừa độc vừa lạ. Hàng hóa được những chiếc ghe chở len lỏi theo các kênh rạch đến tận nhà người dân để bán, với đầy đủ các mặt hàng từ đồ dùng gia đình, rau củ quả, thực phẩm. Thậm chí nếu không có sẵn hàng, bạn có thể order, chủ ghe sẽ mua, free ship tận nhà, thậm chí bạn có thể trả góp với lãi suất 0%.
Nếu bạn muốn xem cuộc sống của những chủ tạp hóa di động thế nào, bạn có thể ghé qua kênh Ghe Hàng Vlog. Chủ tạp hóa di động này đã nhận được nút bạc YouTube. Ngoài ra, cùng với sự phát triển của hệ thống đường giao thông, ngày nay ở miền Tây cũng thịnh hành những chiếc xe tạp hóa, mang lại thu nhập ổn định cho không ít người dân, nhờ linh hoạt trong cách mưu sinh. 10. Nghề chợ rơm. Được mệnh danh là vựa lúa miền Nam và xoay quanh cuộc sống nông nghiệp, cũng có rất nhiều nghề thú vị chỉ có ở miền Tây. Chẳng hạn như nghề chợ rơm, không biết các bạn đã biết hay chưa? Đây là một công việc độc đáo chỉ dành cho những tay lái lụa với khả năng thượng thừa, khi chở một lần cả chục cuộn rơm được chất cao như núi. Với các thanh niên miền Tây, đây như trò chơi mạo hiểm chứ không phải công việc để kiếm tiền. Ngoài ra thì nghề chở lúa, chở phân cũng là dịp để những tay lái miệt vườn biểu diễn tài nghệ lái xe của mình. Nếu như choáng với cách chở rơm bằng xe máy, bạn sẽ choáng với cách mà người dân miền Tây chở rơm bằng ghe như thế này đây. Chiến đua ghe vỏ lãi. Thay vì đua xe, ở miền Tây lại có loại hình đua gắn liền với điều kiện sinh sống vùng sông nước, đó là đua ghe hoặc vỏ lãi. Đây là các loại phương tiện di chuyển thân thiết, gắn bó trong sinh hoạt đời thường của người dân miền Tây. Chúng không chỉ được sử dụng để mưu sinh, phục vụ việc rước dâu trong các đám cưới hỏi, mà còn được dùng để tổ chức các cuộc đua, tạo nên nét sinh hoạt văn hóa thể thao riêng của vùng đất Nam Bộ. Các cuộc đua trên sông có thể kể đến như đua ghe ngò, đua thuyền rồng, đua vỏ lãi combo size. Ngoài các cuộc đua chính thống thì nhiều cuộc đua chui cũng khiến lực lượng công an phải khóc ròng khi không thể ngăn cản với tốc độ bàn thờ của các lái thuyền thủ. Ngoài ra khi đến với miền Tây, bạn còn gặp được những người sở hữu mái tóc dài độc nhất Việt Nam. 8. Miền Tây ăn ngọt. Thường ăn bí khô là trên ăn với dưa hấu, còn xoài với địa chuối là thường sẽ ăn với cá kho tiêu. Bạn đã bao giờ thấy người miền Tây ăn cơm với trái xoài chiến, chuối chiến, dưa hấu, cơm dừa chưa? Nếu có dịp nhìn thấy thì cũng đừng quá ngạc nhiên, bởi đây là một nét văn hóa ẩm thực mà người miền Tây không lẫn vào đâu được. Và đặc biệt ở miền Tây, nước cốt dừa là một thứ không thể thiếu. Họ dùng nước cốt dừa cho rất nhiều món như cà ri, bánh tằm bì, bánh canh xác v.v. Ngoài ra thì với hàng trăm món bánh ngọt dân gian như bánh bò, bánh chuối, bánh ít, rồi chè, xôi cũng cho thấy mức độ ăn ngọt của người miền Tây không nơi nào sánh được. Nếu bạn là người miền Trung hay ăn mặn thì đến miền Tây bạn sẽ có dịp được giảm cân vì không hợp khẩu vị, nhất là đối với món canh chua. Dù là món ăn khá phổ biến, tuy nhiên theo cách nấu của người miền Tây thì nó rất ngọt và sẽ khá là lạ lẫm với những người ở vùng khác. 7. Món ăn kinh dị miền Tây. Đuông dừa là món ăn kinh dị nổi tiếng ở miền Tây, được chế biến nhiều cách như lăn bột chiên giòn, nấu cháo, xiên que nướng. Đặc biệt, món đuông dừa sống chấm nước mắm được cho là món ăn thử thách lòng can đảm của bạn. Con đuông được lấy trực tiếp còn sống từ thân cây dừa, sau đó nhúng vào chén nước mắm. Những con đuông dừa béo ú ngọ nguậy bơi lội trong chén nước mắm, liệu bạn có thể ăn tươi nuốt sống nó hay không? Ngoài ra, xứ sở miền Tây còn nhiều món kinh dị có thể kể đến như chuột đồng, khô các loài bò sát như tắc kè, thằn lằn, rắn. Và có một số món tên rất lạ là vũ nữ chân dài, không biết các bạn nào đã thử qua chưa? 6. Người miền Tây. Một điều chắc chắn là nếu bạn đi ra miền Bắc ăn uống hay vào các hàng quán, bạn nên dò giá trước khi gọi món để tránh bị viêm màng túi. Thế nhưng ở miền Tây, bạn sẽ chẳng bao giờ còn hỏi giá làm gì cho mệt nhé. Bởi người miền Tây nổi tiếng hiếu khách, hào hiệp, họ chất phát dễ mến, sẵn sàng cho bạn tá túc khi lỡ đường, sẵn sàng đãi bạn những thứ đồ ngon nhất, dù họ không giàu có gì. Chính vì lẽ đó mà ngay trong kinh doanh mua bán, họ cũng thẳng ngay như vậy. Đến mùa du lịch đông đúc, trong khi tình trạng chặt chém diễn ra nhiều nơi, thì những hàng quán ở miền Tây giá vẫn vậy. Điều này giống như tính cách người miền Tây, nghĩa khí và hào hiệp. 5. Đứa trẻ có cái tên lạ thường. Ở Việt Nam, có hai nơi bạn sẽ bắt gặp những đứa trẻ có tên gọi hết sức lạ thường. Một là ở xã Đạ Sa, Lạc Dương, Lâm Đồng. Những đứa trẻ toàn mang tên ngôi sao Hàn Quốc, vì bố mẹ chúng trong nghiện phim Hàn như Seo Ao Kim Soo Lee, Lee Mu Lee Soo In, Lee Jan Ha, Kim Dong Jun. Và nơi thứ hai ở miền Tây, bố mẹ thích gì, ước gì thì đặt tên con như thế.
Một người đàn ông ở Sóc Trăng đã đặt tên cho cháu mình là Trịnh Thị Volga và Trịnh Thị Linka, tên của một dòng sông và một tác phẩm văn học của Nga. 4. Thích mặc đồ bộ. Gái miền Tây thường mặc đồ bộ, nó trở thành một nét văn hóa chỉ riêng ở vùng đất này. Nếu có dịp đến miền Tây, bạn không khó để bắt gặp hình ảnh phụ nữ mặc đồ bộ ra ruộng cấy lúa, leo lên đọt cây mấy chục thước để bẻ dừa, ra chợ hay đi cà phê, ra tìm neo gội đầu, mua bán hàng vân vân. Tất cả đều là trong hình ảnh của những bộ đồ thun lạnh đầy hoa, đầy lá sặc sỡ, với chiếc nón lá che nắng che mưa. Điều này khiến người nước ngoài bất ngờ khi đến miền Tây, vì theo họ đó là đồ ngủ và chả ai mặc nó ra ngoài. Nhưng khi hiểu về thói quen này, họ cảm thấy ghen tị bởi sự thoải mái và tự tin của những người phụ nữ miền Tây khi mặc đồ bộ. 3. Chùa Khmer. Từ bao đời nay, ở miền Tây, cộng đồng 4 dân tộc Kinh, Cham, Khmer, Hoa sống chan hòa, gắn bó với nhau, với số lượng người Khmer đông đảo. Do vậy mà khi có dịp đến với miền lục tỉnh, bạn sẽ phải choáng ngợp trước những ngôi chùa Khmer với kiến trúc vô cùng độc đáo. Ngày nay, những ngôi chùa này còn là điểm đến thú vị, thu hút du khách trong khu vực nói riêng và cả nước nói chung. Có thể kể sơ một vài ngôi chùa Khmer nổi tiếng như chùa Sông Rông, chùa Chén Kiểu, chùa Dơi ở Sóc Trăng, chùa Cò, chùa Vàm Ray ở Trà Vinh, chùa Sim Cáng, Bạc Liêu hay chùa Tà Pạ, An Giang. Nếu có dịp check in những ngôi chùa này, bạn hãy comment chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. 2. Mùa nước nổi. Mùa nước nổi của miền Tây là mùa được cả người dân và du khách mong đợi nhất trong năm. Mùa nước nổi miền Tây có thời gian không cố định, có năm nước tràn về sớm, cũng có năm nước về muộn. Tuy nhiên, thời gian phổ biến nhất là từ tháng 7 đến tháng 10 âm lịch. Đây là thời điểm mà nước lũ từ các con sông ở thượng nguồn bắt đầu đổ ồ ạt về rồi tiến ra biển lớn. Đi liền với mùa nước nổi là nguồn thủy sản phong phú mà có lẽ các bạn đã từng nghe đến cá linh, nấu canh chua bông điên điển hay lẩu mắm thì còn gì bằng. Và đặc biệt, mùa nước nổi ở miền Tây còn có sự xuất hiện loài cá mà chắc có lẽ các bạn chưa bao giờ biết đến, cá heo nước ngọt. Vì sự hiếm có khó tìm và chưa thể nuôi được loài cá này, nên nó có giá rất đắt đỏ, đôi khi có tiền bạn cũng không ăn được. 1. Chợ nổi. Đến với miền Tây, bạn nhất định không thể bỏ qua chợ nổi, một nét văn hóa độc đáo chỉ có ở người dân vùng sông nước Cửu Long. Để mua và bán ở chợ nổi, bạn buộc phải dùng thuyền hoặc ghe làm phương tiện đi lại và vận chuyển. Chợ nổi thường họp vào buổi sáng sớm ở các ngã của các con kênh, con sông giao nhau. Khu chợ nổi lớn nhất ở miền Tây chính là chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ. Ngày thường, chợ họp từ 3 giờ đến 9 giờ, nhưng những ngày giáp Tết, chợ dường như họp cả ngày, luôn sôi động và sầm uất. Nét nổi bật của khu chợ này chính là buôn bán các loại nông sản nổi tiếng như bưởi Nam Roi Vĩnh Long, quýt hồng Lai Vung, sầu riêng Cái Mơn hay dừa sáp Trà Vinh. Ngoài ra thì còn có chợ nổi Cái Bè, Tiền Giang, chợ nổi Phong Điền, Cần Thơ, chợ nổi Ngã Bảy, Hậu Giang, chợ nổi Long Xuyên, An Giang. Điều kỳ lạ nào ở miền Tây làm bạn ấn tượng nhất thì hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.